giơ tay ra high five mà không ai đáp trả. Ôm một người quá lâu, đang nói xấu người yêu cũ văng nước bọt thì thấy nó đứng ngay đằng sau. Đùa mà không ai cười. Đi hẹn hò lần đầu mà không nghĩ ra gì để nói. Bạn đã bao giờ rơi vào những tình huống giao tiếp khó xử khi mà bạn chỉ mong cắm động cơ vào mông để bay xù đến sao hỏa? Trong tiếng Anh có một từ để chỉ những tình huống như thế này và cảm giác của bạn khi đó: awkward. Thậm chí có những người sẽ cảm thấy sự awkward là một phần tính cách của mình khi họ nhận ra từ lúc đi học mẫu giáo đến giờ, họ cứ đi đến xới nào là xới đó im phăng phắc. Tại sao lại bị như vậy? Hãy tưởng tượng đây là một quyển sách có chứa tất cả những hành động, lời nói được cho là phù hợp với kỳ vọng của xã hội nơi bạn đang sống. Bên cạnh những hành vi rõ ràng là không xã hội nào chấp nhận vì nó bất lịch sự, vô đạo đức, như tự nhiên tát vào mặt đứa bạn không thích, hay gọi đứa béo nhất lớp bạn là con lợn, thì còn có những hành động vô thưởng vô phạt kể trên, khi mà hầu hết mọi người đều thấy sao nó cứ sai sai. Khi bạn làm điều gì đó không được ghi trong quyển sách này, bạn sẽ bị phạt. Đầu tiên, như thường lệ, mọi người xung quanh sẽ cho bạn trải nghiệm cảm giác im lặng đáng sợ. Sau đó, não của bạn phạt bạn bằng cách kích động một bộ phận gọi là Secondary Somatosensory Cortex nằm ở vỏ não. Bộ phận cũng thường bị kích động khi bạn bị đau về thể xác, như khi đứt tay hoặc khi bị tát, khiến cho bạn cảm thấy ôi sao tôi khổ như con hổ. Tệ hơn nữa, não bộ còn tiết ra oxytocin. Oxytocin bình thường được gọi là hormone tình yêu vì nó thúc đẩy sự tin cậy và yêu thương giữa người với người. Nhưng ngược lại, cũng có thể làm cho những cảm xúc tiêu cực của bạn trở nên sâu đậm và đáng nhớ hơn. Thế là về nhà bạn mất ngủ vì nhục. Nhưng không việc gì phải xoắn. Nhà tâm lý học Joshua Clark tại Đại học thành phố New York trấn an: những tình huống khó xử này là chuyện quá bình thường, ai cũng gặp phải, nên không phải chỉ mình bạn thấy nhục. Ai mà biết được ôm bao nhiêu lâu thì là vừa, hay đùa thế nào thì là buồn cười cơ chứ. Clark đưa ra 3 giả thuyết về lợi ích của những tình huống như vậy. Chỉ là giả thuyết thôi nhé. Thứ nhất, nó giúp con người gắn kết với nhau, vì trong tình huống đó, không chỉ bạn mà tất cả những người quanh bạn cũng cùng chia sẻ cảm giác khó xử, và do đó cùng nhau tìm một giải pháp, như là một câu đùa, một câu chuyện mới để đưa cuộc trò chuyện về lại trạng thái bình thường. Thứ hai, nó giúp chúng ta, đặc biệt là khi mới chuyển đến một nền văn hóa mới, nhận ra điều gì là chấp nhận được và không chấp nhận được để không lặp lại trong tương lai. Và cuối cùng, cũng rất tuyệt vời là nếu như ta mở lòng và thêm hành động ấy vào quyển sách chấp nhận được, thì cuộc sống sẽ dễ dàng và nhiều tiếng cười hơn rất nhiều. Cách vượt qua những tình huống thế này, cách gợi ý là đừng cảm thấy nhục quá đi ra, mà hãy thừa nhận và chủ động giải quyết nó một cách tự tin. Ví dụ, ôi nhục quá nhờ, hoặc lần đầu hẹn hò em hơi lo, chả nghĩ chuyện gì để nói, anh thông cảm nhé. Hoặc lũ chó đập tay tao mau. Khi người khác rơi vào trạng thái như vậy, bạn hãy thông cảm và chủ động giúp họ, như là giúp họ đào cái lỗ để họ chui xuống, hoặc là khen trời hôm nay thật là đẹp. Và hãy nhớ nhé, sau những lúc như vậy, đừng trằn trọc cả đêm tua đi tua lại tình huống đó trong đầu, kể cả khi bạn không giải quyết được nó. Vì chẳng ai nhớ đến nó nhiều như bạn đâu, họ quên hết rồi. Trừ những đứa rảnh quá, tổ sư mấy đứa rảnh nhá.